Okay, biology today. So, what system shall we learn? We did circulatory system before. We did the bone locomotive system already. So maybe we can do nervous system today, and we'll see. Okay, nervous system. Say again. It's a lot, yeah, I know, but at the same time, it's hard to say too. So basically, nervous system is a system that makes everyone nervous. Okay. Hệ thống làm cho mọi người đều lo lắng, đó chính là hệ thần kinh. Okay. The nervous system. So we have something called CNS, Central Nervous System. CNS, and then we have the peripheral. We have the peripheral nervous system. PNS. Okay, so what does this term means? So central means in the middle. It's in the middle. Okay? Central. But peripheral, what does it mean? Peri là bên ngoài, ngoài rìa. Peri means outside of the center. So it's just outside of center. Okay? Ngoài cái phần trung tâm. Nó gọi là hệ thần kinh trung ương và hệ thần kinh ngoại biên. Ngoại là bên ngoài, peri you know. So central nervous system and peripheral nervous system. Central nervous system, CNS, we have what? We have the brain itself, bộ não. We have the spinal cord, cột sống, vốn là thứ rất bất ổn với nhiều người. We have the spinal cord, or we all call them spine. You can call them spine. Now, peripheral nervous system, what else do we have? Hệ thần kinh ngoại biên nó bao gồm rất là nhiều cái dây thần kinh mà nó tỏa khắp cơ thể. So basically, peripheral nervous system, we have nerves running everywhere in the body. Okay? So there are nerves running everywhere in the body, just like blood vessels. Cũng như là blood vessels, cũng như là mạch máu vậy đó. Hạt dây thần kinh nó sẽ chạy khắp nơi cơ thể đó. They just run everywhere, surround everything in the body. So these are called peripheral nervous system. Okay? Now, so of course, we have when we talk about nervous system, we have to talk about axon. Khi mà nói về cái nervous system thì phải nói về axon. The axon. Axon. The axon. Nó gọi là cái axon, nó là cái đơn vị chức năng của hệ thần kinh đó. The axon is basically the unit well, no, it's not the basic unit, it's just the neurons basically. The neuron is actually the basic units of the nerves. The basic unit of the nervous system. Cái axon đó, cái axon nó chỉ là một cái trục chính của cái neuron thôi. Axon is basically just the main axis of the neurons. So when we talk about neurons, let's talk about nerves now, shall we? So axon.
part, it's called the axon, okay? Trục chính. Cái trục chính của cái neurons. This is the axon of the neuron. Okay? And we have these things protruded out. These are called dendrites. Mấy cái mà nó lòi lòi ra này, nó chính là cái gì? Nó chính là dendrites. Dendrites. And we also have the body of the axon too. Chúng ta có cái phần nhân của nó nữa. Thực sự axon nó cũng thực sự là cái neuron, nó cũng là một tế bào thôi. The neuron is basically a cell. It's a specialized cell. Nó cũng chỉ là một cái tế bào thôi, nhưng mà nó được biệt hóa, rất là biệt hóa rồi. So basically, it just basically is a cell that has a nucleus, you know. Nó là tế bào cho nên đương nhiên phải có nucleus rồi. And this is the body of that. This is the body part with nucleus inside. Okay. Cái body, cái phần thân của cái neuron và có cái nucleus bên trong. A body with nucleus inside is a dendrites, you know. Dendrites, nhánh, sợi nhánh. Sợi nhánh, dendrites. So basically, at these dendrites, you can see that the cell will be in contact with another neurons. Cái chỗ này, cái neuron này nó có thể nó kết nối với lại một cái neuron khác. Another neuron. Okay. Mỗi một cái chỗ này nó có thể liên kết với lại một cái neuron khác. Okay. Every of these dendrites can be connected to another neuron. Now, so what does a neuron do? So basically, the neuron transmit electrical signal. Transmit electrical signal. Nó vận chuyển cái gì? Nó vận chuyển cái tín hiệu điện nha. Nó vận chuyển tín hiệu điện. They transmit electrical signals to transmit electrical signal to another neuron. Đến đâu? Nó sẽ vận chuyển đến một cái neuron khác. Let's just say A neuron to another neurons, and then we have among the axons along the axon. Một cái neuron nó vận chuyển cái tín hiệu điện đến một neuron khác xuyên suốt cái trục chính, cái axon của nó. So the electrical signal will have to go in one way only, like this way. So it arrives here and it goes just this way. Around. So basically around the axons, you can have layers. What are these layers? So basically, let me just draw this way. You can understand it clearly. It's like layers and layers.
axons, you can have layers and layers of something called myelin sheath. These are called myelin sheath. Lớp màng myelin thôi. Lớp màng bao phủ cái trục này. There's a myelin sheath surrounding these axon. Nó bao phủ just surrounding it. Okay, so basically at the end of this one we have another neuron. Let's just say there's another neuron here, okay? Cái chỗ mà nó kết nối với các neuron khác nó gọi là gì? So basically the place where you have the connection with another neurons, it is called synapse. A synapse. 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 The synapse. A synapse is a place, is the connection, is a place where two neurons meet and they exchange signal. Chúng trao đổi cái gọi là tín hiệu, nhưng mà chỉ đi một chiều thôi nha. They exchange signal. Sorry, it's not exchange because exchange you have to do two direction. Đừng đúng từ nó là để transmit mới đúng. Exchange is when you have two way, give and take. But transmit is like only one way. They transmit signal in only one direction. Đó, cái chỗ này là cái nơi mà chúng vận chuyển tín hiệu điện, nhưng mà nó chỉ đi có một chiều thôi, và thông qua cái chỗ này thì nó phải dùng một cái gì nó gọi là những cái chất dẫn truyền thần kinh. So basically in only one direction in order for signals to pass the synapse we need like neurotransmitter, chất dẫn truyền thần kinh. I need it. Đó là những cái chất dẫn truyền thần kinh, nó là những cái hóa chất thôi. These are chemicals that can be found here at the synapse. It's called neurotransmitter, chất dẫn truyền thần kinh. Okay. Bắt buộc phải có chất dẫn truyền thần kinh, xong nó chuyển từ này qua đây. So basically let me just zoom in this one up, you will see. Bây giờ cho nó mở bự cái này ra, các bạn sẽ hiểu what does it mean. What do you see here? Just make it bigger. Okay, so basically
The nerve signal has to travel this way, right? So this part, it's called presynaptic cleft. Presynaptic. Pre là trước nè. Presynaptic cleft. Presynaptic part. And this is the synapse, yes. This is called postsynaptic. Post là đằng sau. Postsynaptic part. And this is called synaptic cleft. Cái khu vực á, mà nó kết nối nhau nó gọi là synaptic cleft. Synaptic cleft. So, in the presynaptic part, there are so many vesicles. Ở cái chỗ mà đằng trước á, nó có rất là nhiều những cái vesicle, đó là những cái chỗ mà nó chứa cái neurotransmitters. So basically there's a lot of vesicles here. We have vesicles containing neurotransmitter. Lots of neurotransmitter in here. Những cái bọc này nó giống như cái bọc thôi đó. Nó chứa rất là nhiều cái chất dẫn truyền thần kinh đây. Vesicle containing neurotransmitter. So, when the electrical signal arrives, nó sẽ gây ra cái hiện tượng mà nó gọi là gia tăng điện thế ở cái vùng presynaptic part này, và nó sẽ dẫn đến cái chuyện đó là nó phóng thích những cái chất neurotransmitter này vô cái cleft này. So basically, when the signal oh, you don't need these chairs here. Okay, let's just say when signal arrives, when electrical signal arrives at the presynaptic cleft. I think it's called presynaptic cleft, okay? Part hay là cleft là như nhau thôi. Presynaptic cleft and postsynaptic cleft. But just to be safe, okay, I'm just gonna say presynaptic part. Cho an toàn, đó là part đi. Electrical signal arrives at the presynaptic part. It causes, nó gây ra gì? Nó gây ra cái hiện tượng gia tăng điện thế, nó thành điện hoạt động. It causes a rise in potential, in electric potential. Nó gây sự gia tăng về cái thế năng điện thế, electric potential. So what does it do? Nó kích hoạt cái mở cổng canxi ấy. Nó kích hoạt mở cổng natri xong nó vút lên, xong rồi nó kích hoạt mở cổng canxi để cho những cái chuyện nó xảy ra. So basically it causes a rise in electrical signal and electric potential, leading to calcium channel, being open, and then leads to what? Vesicles. Vesicle release its neurotransmitter.
into the cleft, into the synaptic cleft. Okay. Những cái vesicle này nó sẽ thả ra cái gì? Nó sẽ thả những cái chất mà dẫn truyền thần kinh này vào cái cleft này. So what does it do? These neurotransmitters, they will float in this cleft, okay? Những chất dẫn truyền thần kinh này nó sẽ cái chơi lơ lửng bên trong cái cleft này nè, và nó sẽ tìm đến những cái chỗ receptors, bào quang cảm nhận. These are called receptors. Is it new for you? Kiến thức mới. You haven't learned it, right? The neurotransmitter. Chứ không học mấy này luôn hả? Okay. You haven't learned this thing. Okay, the neurotransmitters float and the synapse. Then they bind. Chúng dính với cái nào? They bind to the receptors. Những bào quang cảm nhận. To the receptors at the postsynaptic part. At the postsynaptic part. Và nó trigger cái gì? Nó sẽ kích hoạt những cái quá trình biến đổi hóa học ở cái phần này để nó tiếp tục cho cái điện thế nó đi tới. At the postsynaptic part, and it triggers the formation, nó trigger cái sự tạo thành, trigger the formation of new electrical signal. There. Oh, sorry. Những cái neurotransmitter nó kêu lơ lửng ở trong cái synapse này và chúng bám vào những cái bào quang cảm nhận ở cái phần postsynaptic part này và nó sẽ kích hoạt cái sự tạo thành của những cái tín hiệu điện mới đó. And of course, because of that, electric signal continue to move on, you know. The signal continue. The signal continues to move. Đó, cái tín hiệu nó cứ tiếp tục di chuyển thôi. The signal continue to move to where you need it, you know. Now, so what happened next? It's, oh my god, I'm full of cat fur. Oh my god, full of cat fur. Anyway, so that's about it. Transmitting of electrical signal across the synapse, okay? Cái này là transmitting, cái sự mà transmission, sự vận chuyển of electric signal của tín hiệu điện through the synapse, thông qua cái phần synapse này. Now, so the question is, what is on the axons here? Cái gì được tìm thấy trên cái axon này? So, tín hiệu điện thực sự nó được di chuyển theo kiểu gì? In order to understand how the electrical signals can be formed and can transmit, you have to understand action potential. Để hiểu được cái mà gọi là truyền tín hiệu điện á, mình bắt buộc phải hiểu được cái điện thế hoạt động. Have you learned it before? Điện thế nghĩ, điện thế hoạt động. Okay. You have to understand something. Cái ion nó đi vô đi ra ngoài tế bào, nó sẽ gây ra một cái sự mà biến đổi về điện thế. Tại vì ion dương mà âm mà. So basically, ions, negative or positive, okay? When they move in and out of the cell,
It causes the cell potential to increase or decrease. Now, let's check this one out. Don't worry, I promise it's simple. Okay. Okay, so let's just say that this is 0 volt. Điện thế của tế bào. Let's just say this is 0 volt. Nè, 0 volt đi. This is about minus 65, minus 70 millivolt. Like volt, but this is millivolt, you know, like very small. So normally the cell is in the very low potential. This is called cell electric potential. Thế năng điện thế của tế bào. Cell electric potential. Normally the cell is in about minus 65, minus 70. Bình thường á là nó cỡ khoảng trừ 65, trừ 70 đó. This is called resting potential. This is called resting potential, okay? Đây là cái được gọi là điện thế nghỉ. When the electric signal arrives, what happened exactly is the opening of the sodium channel. Cái sự mà khi mà cái điện thế nó, khi mà cái tín hiệu xuất hiện á, thực sự bản chất nó là gì? Cổng natri mở ra thôi. So basically, that's when sodium channel open. So basically sodium enters the cell or the neurons. Cái trường hợp này là neuron. Thì cổng natri mở, bên ngoài tế bào nó có nhiều natri hơn rất nhiều so với trong tế bào. So basically there's a lot more sodium outside of the cell. So when the sodium channel opens, the sodium will enter the cell or neuron. Because sodium is a positive ion, nó là điện tích dương đi, thì đương nhiên điện thế tăng lên này. Of course, the cell, the potential will increase. The cell potential will increase, and up to the point they will just drop down like this. Okay. So at this point, this is about like positive 40, positive 50. Cái này khoảng cộng 45, cộng 40, cộng 50 mV gì đó. So this basically here, sodium channel closes, nó đóng cộng lại. Sodium channel closes, but potassium channel, cổng kali mở ra, potassium channel opens. Tại vì bên trong tế bào có nhiều kali hơn bên ngoài, cho nên kali đi ra. Because inside the cell there are much more potassium compared to the outside the cell. So potassium ion escaped, thoát ra, escape the neuron. Nó thoát ra khỏi cái neuron đó, thì K cộng là dương thoát ra mà chúng ta âm hơn thôi. When a potassium ion escapes the neuron, you're losing something positive, so that's why the cell potential going down. Okay. But then it will go back to resting potential. At this point, what happened? Ở cái điểm này chuyện xảy ra.
nó sẽ là cái cổng gọi là there will be something called potassium ATPase. Sodium potassium ATPase opens. Nó làm nhiệm vụ gì? Có ATP nè. So the ATP here. So it will cause the reversal of the ion. Nó sẽ gây ra cái sự mà đảo chiều ngược lại của ion. So basically now sodium escaped, potassium re-entered. Đó, nó phải dùng ATP tại vì nó làm cái gì? Nó chính là làm đảo chiều cái nồng độ ion lại. Nó dùng ATP cần điện. They need ATP because you are doing something against the concentration gradient. Remember that? So now you need to make all the condition back to the original one. Cái bước này là cái bước mà để cho mọi cái điều kiện của tế bào nó quay trở về như cũ, nó quay trở về cái lúc ban đầu này, to make all the condition back to normal. So here sodium enter, so here you have to make it get out. Nó đi vô sodium ở đây thì mình phải làm sao cho cái sodium nó đi ra ở đây để nó hồi lại cái trạng thái ban đầu lúc này. And here when potassium escape, you have to make potassium enters again, re-enters, đi vô lại. So that we have the normal resting potential again, để mà mình có được cái điện thế mà nghỉ một lần nữa. Okay. Now, so khi mà cái điện thế xuất hiện á, đương nhiên nó sẽ gây ra cái tình trạng là cổng natri nó mở ra, nó kích cái vùng đó lên và chuyện này sẽ xảy ra, và nó sẽ kích hoạt những cái vùng kế bên cạnh đó luôn. So when the electrical signal arrives, it triggered the sodium channel open, and then action potential happens. Điện thế hoạt động. Action potential happen at one region. But then when one region gets activated, khi một cái vùng nó bị kích hoạt lên, the nearby or the region next to it, những cái vùng bên cạnh nó, they will also be activated too. Nó bị activated luôn. So it just like activates slowly, and then it goes slowly to this part, you know. Nó di chuyển từ từ vậy. However, action potential, if it happened that way, it goes quite slowly. Nếu nó đi như vậy nó đi khá là chậm, tại vì nó cạnh nó kích hoạt cổng natri cạnh nhau vậy đó. It just triggered the sodium channel next to each other, but that would be very slow, you know. So what happens here? We have something called myelin sheath. So let's say we have sodium channels around here. Bây giờ cứ nói coi như mình có cổng natri ở đây đi. There is no sodium channel beneath the myelin sheath. However, at these between the sheath, we have sodium channel. Yes, we do. Ở mấy cái chỗ trống này mình có cổng natri nha, nhưng mà ở giữa hai cái này là không có, kẹp giữa là không có. So these myelin sheaths are made out of a special kind of cell. Mấy cái lớp dày myelin này thực sự nó chính là một tế bào riêng của nó luôn. Myelin sheath made of Schwann cells. SCH là sh. W trong tiếng Đức còn là V.
Okay? In German, this is sh and this is v. So Schwann cells. Okay? Myelin sheets made of Schwann cells. So these are cells surrounding the neurons. Okay? Đây là những cái tế bào nó bao phủ như là xúc xích gì đó, như bánh mì xúc xích gì đó, xung quanh một cái neuron. Okay? Now, let's say that when electrical signals arrive here, it triggers this one, and then it triggers the next one. However, it cannot do anything when the myelin sheets are there. So the signal will have to jump. Cái tín hiệu nó không thể làm được cái gì ở đây cả. Nó phải nhảy cóc qua đây. It has to jump over here, you know. And then next it jumps over here. Nhảy cóc qua thì cái tốc độ nó nhanh hơn nhiều. Nhảy cóc nó sẽ nhanh hơn nhiều. So basically, when you have myelin sheets or Schwann cell here, electrical signal will have to travel. It jumped over the myelin sheath, and this jumping makes the speed of signal transduction or transmission faster. Let's just see that. Electrical signal have to jump across the myelin sheath. Have to jump across the myelin sheath. Okay? Have to jump there across the myelin sheath. This is called, cái này gọi là gì? This is called saltatoid conduction. Sự dẫn truyền nhảy cóc, sự dẫn truyền của muối natri, sodium chloride, sodium, you know, saltatoid conduction. Sự dẫn truyền muối, saltatoid conduction, sự nhảy cóc. The jumping of electric signals, it's just jump across the myelin sheets, and it increases greatly the speed, gia tăng rất là mạnh mẽ cái tốc độ of signal conduction. Nó gia tăng rất là mạnh mẽ cái tốc độ của chuyện dẫn truyền tín hiệu. Okay? Signal conduction. Of course, in younger people, there are a lot of myelin sheath, but in older people, their myelin sheath die out. Ở người già cái myelin sheath nó mất dần đi, nó chết dần đi, suy ra điều gì? What do you think? Chính xác. If in older people, myelin sheaths dies out, you know, so it leads to signal conduction is slower. So what does it mean? Dẫn truyền tín hiệu người già chậm hơn, tức là dẫn đến điều gì? What does it mean? Họ sẽ suy nghĩ chậm hơn và họ sẽ học chậm hơn. Cái gì cũng chậm hơn về liên quan đến thần kinh. So basically, in older people, it means that their brain can think slower, they learn slower, they think slower, they process information slower too. See, I have to think of words now. Okay. Of course, there is a way to make. Of course, if you continue to study, your brain will think fast. Okay. But if you don't study for a few years,
and you try to go back to studying, it is much more difficult, isn't it? Same thing happens. Mình không xài nó thì từ từ nó sẽ bị lão hóa rất là nhanh. Nó chỉ để là tách biệt những cái phần của cái axon để mà cho nhảy cóc thôi. So basically the myelin sheaths, what is the mission of that? What's it there for? So the signal can just jump over it, okay? Signal can just jump over it faster, okay? Nó còn nhiệm vụ khác. Of course, there's other things. It can protect the neurons. Nó bảo vệ. It can protect the neurons. There you go. Well, if you think that if it protects the neuron, why it's not continuous? Tại sao nó không có liên tục tiếp diễn continuous? Why there must be like space in between? It's because you need sodium channels here so that signal can just jump, you know. Nếu mà nó continuous, the signal không thể di chuyển được. If it's continuous, the signal cannot go from one place to another. You cannot. Now, so that is about the neuron. What time is it? Okay, it's 5 to 11. Okay. Now, so that is about the neurons only, okay? Cái này nói về neuron thôi nha. Action potential and everything about neuron, okay? So you can think about the nerve that way. Cái dây thần kinh cũng y chang luôn á. Because the nerves are made out of many neurons. Cái nerve đó, dây thần kinh được tạo ra bởi rất là nhiều cái sợi neurons. Okay. And neurons run around the body. Nó di chuyển dọc xuyên suốt cơ thể luôn á. Okay, so you can think of peripheral nervous system as a lot of neurons, okay? Có thể nói về hệ thần kinh ngoại biên như là rất là nhiều cái thần kinh, rất là nhiều cái sợi neuron. Alright. Now, let's talk about the brain and the spinal cord, okay? Now come the fun part. Từ từ, nó sẽ đi từ từ, nó từ dễ đến khó nha. Yên tâm, hứa, không khó. Promise it's not too hard, okay? For me, yeah. Okay. I'm just joking. Trời, có cái fan post cái hình này lên trên Facebook á, nhiều người comment nói là cái gì? Sợ luôn, choáng, sợ luôn. People are sheeps, you know. Như cừu đó. Nhìn thấy chút xíu đã sợ. Easy. Để lần sau post cái hình, đăng cái hình các bạn mời các bạn cân bằng phản ứng oxy hóa khử. Okay, now talk about central nervous system, okay? Now let me talk about the brain. But first, I think I should draw it first. Liền vẽ trước đi. What I'm drawing basically is the spinal cord, the section of that, những cái phần nhỏ của từng cái đốt sống. Spinal cord, what I'm drawing now.
And this is connected to pons and medulla. Yeah. Không được đẹp lắm. It's not too beautiful, but it's fine. Đốt sống cổ xong rồi đi xuống. Yeah. The spinal cord. I just go down like this. In the não nha. This is the brain, and then this is the spinal cord. It go down. Okay, just go down. You have the rib cage. Cái này nó sẽ có cái rib cage nè. So you have the lungs here, rib cage, and then and then you go down and đi xuống dưới thì nó sẽ có xương chậu. Không nhớ là bao nhiêu đốt nữa. I don't remember how many of these things. Anyway, but here we have the pelvis. Pelvis. Chỗ này nó có cái xương chậu. So pelvis here. Pelvis, xương chậu. You okay? Đừng đếm thiệt luôn. Just don't count, you know. I don't think you need to know that by now. Nhưng mà anatomy, vô môn anatomy phải biết nha. In anatomy you need to know like how many of those things, but I don't remember. Nhớ là trên cổ thì có C1 đến C5. If I remember, at the neck it's about C1 to C5. At the thoracic we have T1 to T. I don't remember how many. Sorry? 12 đốt ở cái phần mà cái ngực. So T1 to T12 is like 12 section of this one. And cái bên dưới là cái gì ta? What's the one down here? One down there? L1 is to L5, okay? And this is called sacral bone. Xương cụt. Xương cụt hay xương cùn. Xương chậu. Okay, but anyway, this is the spinal cord, okay? And running along the spinal cord, what do we have? Bên trong cái spinal cord này nó có rất là nhiều cái sợi thần kinh. There are a lot of nerves running inside of the spinal cord, okay? So you have nerves running around. So the spinal cord supports the whole body. Cái cột sống á, nó sẽ ủng hộ hay nó chịu lực cho cả một cái cơ thể luôn á, cho nó cả nguyên cái bộ phận cơ thể bên trên này. Spinal cord support the whole body, whole upper body actually.
nguyên cái cơ thể một phần bên trên, tại vì cái chân nó sẽ chịu bên dưới. The legs will support the weight of the body down here, but the spinal cord they support the upper body. Nó sẽ support cái lực của cái phần bên trên cơ thể, support the whole upper body. And many organs, và nhiều cái cơ quan cơ thể khác, many organs. Inside you have several sections. There are several subsections or segments. Có nhiều cái đoạn. There are several segments. According to their anatomical position. Nó có nhiều cái đoạn dựa vào những cái vị trí giải phẫu của nó. I know they're gonna burn something now. Okay, never mind. According to their anatomical positions, what do you have? So, cervical là cái cổ. Cervical we have C1 to C5. Thoracic vùng ngực. Thoracic is T1 to T12. And then lumbar, cái vùng hông. You said N1 to N5, right? L1 to L5, right? Là 1 là 5 đúng không? L1 to L5, isn't it? Vùng cái cổ. Từ đây nè. So it starts from here. You can feel it over here. This is L1. Go down, L2, 3, 4, something like that here. Đếm được cái đốt thôi nè. And then 12 section in the thoracic cavity. Trong cái khoang ngực thoracic cavity thì có 12 đốt. Lumbar là cái vùng hông. Lumbar. We have 5 of them. And at the end, you have the sacral bone, xương cụt. It's around the pelvis. Nó ở cái vùng mà xương chậu á. Well, later you will learn what sacral means. Sacral is related to the word sacrifice, hy sinh hay là hiến tế. Sacrifice, or basically, there was a story of people in the past. People used to sacrifice human to the gods. Và người ta từng hiến tế mạng người cho những ông thần ngày xưa. So basically, when a victim lies there on the table, the knife will just basically enters the victim's stomach, and the knife, when it touches these sacral bones, that is when the sacrifice is complete. And then, you know, it's very brutal, I know. Human history is like that. Là sự con người nó vậy. Khi mà hiến tế, người ta lấy con dao, ta đâm vào người nạn nhân ngay chỗ bụng, nó đụng, phải đâm trúng vô cái sacral bone này, thì lúc đó mới ổn. Rồi sau đó là đương nhiên là nạn nhân chết chắc rồi. Và hiến tế lên cho các vị thần để các vị thần đừng có nổi giận. So basically sacrificing people so the gods will not be angry, you know. So that's why
This bone is called sacral bone. It's related to sacrifice, liên quan chuyện hiến tế, sacrifice. Đâm ngay bộ bụng á, xong mình phải đâm trúng cái vùng xương cụt cái cúp cái. Wow, it's just a story, okay? Nó chỉ là câu chuyện thôi nha. Có thể đâm nhiều cách. There's many ways to sacrifice people, yeah? It's funny. I'm talking about this when people's like chanting. Oh my god, sorry. It's terrible. I'm terrible. Anyway. Inside there are major nerves. Có những cái dây thần kinh mà nó lớn, to lớn. There are major nerves running. Rồi bên trong nó có những cái dây thần kinh lớn, cái chạy dọc xung quanh. They're running through like here. Và nó connect cái gì? Cái này quên vẽ cái xương đòn nhé. I forgot to draw that thing. Clavicle. The clavicle nó là cái xương, nó là cái xương mà như thế này. Clavicle, và đằng sau lưng nó còn có một cái xương mình nó giống như cái hình tam giác á, scapula. But basically, but we don't talk about bones much now, okay? But this is a clavicle at your shoulder. Ở chỗ cái vùng shoulder, we have a clavicle. And of course around here we have to the arm, xương cánh tay này nè, to the arm things. Inside the major nerve running through connecting the brain, spinal cord, the arms and legs, cánh tay và cẳng chân, nó gọi là extremities. Nó gọi là tứ chi, tứ là 4. Extremities, nó connect cái gì? Cái não, cái spinal cord, tứ chi and many organs, và nhiều cái cơ quan khác. Okay. Okay, so basically that's about it. Cái vùng cột sống này á, nó gọi là cái vùng mà không có là chết. Thực sự luôn á, nó điều khiển rất là nhiều những cái hoạt động vô thức của cơ thể mình không có ý thức được, mình không điều khiển được. So basically, the spinal cord, controls many involuntary movements of the body. Nó điều khiển nhiều hoạt động vô thức, không có tình nguyện, tức là bắt buộc, mình không điều khiển được. Involuntary movement of the body. Người ta nói nếu mà chấn thương cột sống thì chết ngay lập tức, nguyên cả cái vùng cơ thể hoặc là nguyên cả một nửa người nó liệt hết. Chết não thì cả cái thể nó còn sống được thì do cột sống, nhưng mà nếu chết cột sống là coi như nát bét. They say that when the brain is dead, your whole body can still be alive, but when the spinal cord is damaged, that part or all the part of your body can just die. Remember that. So
It is vital, nó là cực kỳ mà tối quan trọng sự sống luôn á. It is vital for the survival. Yes. Well, if you want to replace the spinal cord, it is possible, but the problem is you have to train the new nerves to connect to your organs, and that takes a lot of time. Có thể thay thế được, theo lý thuyết là thay thế được nha, thay thế được cái cột sống được, nhưng mà mình phải huấn luyện làm sao mấy cái thần kinh bên trong đó nó kết nối với các cơ quan cơ thể. Điều đó tốn rất nhiều thời gian công sức. Vật lý trị liệu các thứ, you know, and it's a lot of things. Cho nên té đập vào cột sống, liệt nửa người là chuyện thường nha. So basically when you fall and then you hurt your spinal cord, half of your body could be immobile, không có mobile, immobile or paralyzed. Paralysis can happen. Paralysis can happen in case the spine is damaged. Okay, trong trường hợp cái cột sống nó bị thiệt hại thì paralysis liệt luôn á, có thể diễn ra cái sự tê liệt. Paralysis can happen in case the spine is damaged. Now, so let's talk about the brain, shall we? So about the brain, we have the part called pons, and here is medulla. Medulla. Pons and medulla. Nhớ cái chữ medulla này không? Trong bài thận á. Remember the word medulla when we learn about kidney, right? Medulla is like in the middle. Cái phần ở giữa. But anyway. So talking about the brain, we have the brain stem, hay còn gọi là cuống não. Cái cuống não. The brain stem is made out of pons and medulla. Cái não người nó mọc lên như là cái cây súp lơ đó, như là cái cây mà bông cải đó. Thì cái cuốn của súp lơ đó. Say what? Well, it looks like that. The human brain looks like a cauliflower or broccoli. Okay, like a broccoli. The pons and medulla is like, you know, the stem, cành của cái broccoli đó, like a stem of broccoli. So we call them brain stem, cuốn não, okay? Pons and medulla. This is responsible for cái gì? Trách nhiệm cho gì? This is responsible for những hoạt động vô thức, ví dụ như là hít thở, như là reflexes, phản xạ, những cái phản xạ. Reflexes, breathing, hít thở, những phản xạ cơ thể, hít thở, gì nữa ta? And many others, and other involuntary movement, và nhiều cái chuyển động mà vô thức của cơ thể khác. Tại sao nó vô thức? Tại mình không điều khiển được, hoặc là nhiều khi mình cứ để yên nó tự động điều khiển. It means like it automatically it controls the body. So that's why when you're in coma, khi bị hôn mê thì cái cơ thể nó vẫn tự hoạt động được.
mặc dù mình không biết gì hết. So that's why when we're in coma, the whole body can still function. We can still breathe. The gut, all the organs still function. Okay, but we don't know anything. We're not aware. We don't know anything. The body is still alive, but we don't know anything. Sống thực vật. Because we still have the brainstem, we still have the spinal cord, okay? Vẫn có cái cột sống và cái brainstem nữa. Và từ cái brainstem này nó mọc ra cái gì? Nó mọc ra cái não mà cao cấp hơn. From the brainstem, the brain, which is more advanced part, developed, okay? Chỗ này là cái thùy thị giác nè. This is the part. Cái não được chia thành thùy nha. The brain is basically divided into two parts, left and right brain, but also it's divided into four parts too. Não trái, não phải. So basically the brain is divided into the left and the right hemisphere. The left and the right hemisphere. Hemi là một nửa. You remember the word semi, right? Semi là một nửa. Hemi or semi is the same. Half. It means half. Sphere, cái cầu. Bán cầu. Não trái, não phải. So into left and right hemisphere. It's like a sphere, but half of that. And into four regions, 4 cái vùng. Or we call them lobes. Thùy não. Bốn cái thùy não, the four lobes. So this one, it's called occipital lobes. Occipital lobe. Thùy thị giác. Thùy thị giác, tức là cái chỗ này nó chịu trách nhiệm cho hai con mắt. This part is related to, it's responsible for the vision. You know. This part, we have the part in the middle here. Thùy thái dương, đây này nè. Around the ear, we have temporal lobe. Temporal lobe, thùy thái dương. Thùy thái dương. At the this part of the head we have thùy đỉnh. We have parietal lobe. Thùy đỉnh của não phải. I'm not so sure if this is a Vietnamese name or not. Thùy đỉnh. Maybe thùy đỉnh não. Parietal lobe. And we have the part at the front, it's called frontal lobe. Frontal lobe. Thùy trước của não. Okay. Frontal
lobe thùy trước, ngay cái chỗ cái chén nó vô ra. So at your forehead, cái vùng mà forehead, cái vùng nào và trán trước, cái vùng trán của mình á, we have the frontal lobe, okay? Người ta nói là frontal lobe, cái chỗ chén càng vô ra thì người đó càng thông minh. Nhưng mà điều đó không có nghĩa những người bị hói. Well, I'm just joking. Basically, they say that the frontal lobe, if it's more developed, your forehead will look like very high. But does it mean the person is more intelligent? Yes. But it doesn't mean if you are bold, your frontal lobe is big. No, it's not. Okay. So fourth region, the frontal lobe. Thùy trước để làm cái gì? Well, người ta nói Thùy trước nó chịu trách nhiệm cho suy nghĩ, cho mấy cái hành động mà có ý thức. It's responsible for voluntary movement. Hoạt động có ý thức nha, những chuyển động có ý thức nha. We know exactly what we do. We know what we do. Tức là mình biết được mình đang làm gì luôn á. Like for example, I'm writing this one. I'm using my frontal lobe. Đang viết mà tôi biết đang làm gì. Tức là mình đang dùng cái thùy trước. Voluntary movements and thinking. Và chuyện suy nghĩ nữa cơ. Thật sự mà nói á, cái não con người, thực sự con người không biết được gì nhiều ngoài 10 đến 20% về nó. Bây giờ con người vẫn đang từ từ biết được thêm đó thôi. We're still doing research about the brain actually. Now, voluntary movement, you know what we do, and some thinking. Cái gì vậy ta? There's something down here. And thinking. The parietal lobe. Ngâm đầu nha. Parietal lobe is responsible for nó chịu trách nhiệm cho những cái cơ quan trong ổ bụng nè, cơ quan trong ổ bụng, cơ quan trong gan, thận, đủ thứ trong ổ bụng. The parietal lobe is responsible for the proper functioning of many organs in the thoracic and thoracic, cái ổ bụng nữa. In the thoracic and the stomach area, okay? And also, like, it's responsible for the legs and the extremities too. Và tứ chi nữa nha. And the extremities too. The temporal lobes. Asian scholarship của mình đúng không? Cái này đúng không? Cái này đúng. The temporal lobe is responsible for what? Participation in curricular activities.
temporal lobe is responsible for hearing. Nó nằm ngay cái tai rồi. It's around the ear. It's for the senses. Mà nó nhỏ gì luôn. Sorry? Nghĩa là nó chỉ có một. Cái vùng nhỏ nhỏ, it's just like that small region, yeah. For hearing, smelling, liên quan đến mùi vị, nghe, hearing, smelling, nó còn là cái vùng ngôn ngữ này, language, hearing, smelling, language, and other things I think. Nó chỉ có dạng là temporal lobes, I think. Hearing, smelling, language. Cái phần còn lại Sẽ occipital. Phần còn lại sẽ occipital ha. Hơi tự giác ha. You're talking about occipital lobe. Đấy là cái màu trắng còn. The other part of the brain, well, there are still research going on on what they do. We don't know exactly now, okay? Because there are still a lot of things of the brain that humans doesn't know, okay? Thường mấy sách giáo khoa nó sẽ đi chậm trước thời đại khoảng 20 năm, 10-20 năm. Well, new research comes out, yeah. Bây giờ new research nó còn nói là cái bộ cái ruột của mình á, mấy con vi khuẩn đó, nó là một cái bộ não thứ hai con người, tại vì nó điều khiển cái tâm trạng con người, nhưng mà trong sách giáo khoa không có. So basically, new research actually about 10 to 20 years before, I mean 10 to 20 years more advanced than textbooks. So what I was saying is that the bacteria in the gut is basically considered as a second brain because it can influence our mood and our thinking some way. So what you eat, how you treat those bacteria actually affects your mood too. Mình ăn cái gì, mình sẽ nuôi sống cái con vi khuẩn đó, và nó sẽ ảnh hưởng đến cách mình suy nghĩ, cách mình cảm giác như thế nào luôn. Cho nên ăn bậy đi biết. So basically just eat responsibly and you'll be okay. Okay, now occipital lobe. The occipital lobe is responsible for what? For vision. Tầm nhìn nha. For vision or for seeing. Okay. Bị ai nó đập vô đầu ngay cái óc ngay cái não đằng sau là sẽ không nhìn thấy gì hơn. If someone hit you at the back of your head, you either hit the pons and medulla or you hit the occipital lobes. But either way, you will fall down and you cannot see anything. Mình hit vào cái phần này hay phần trên đây, nó đều gây ra là xỉu, ngất xỉu và không nhìn thấy gì cả. So tell children to not do anything with the head of their friends, okay? Do not hit their friends at the head. Tuyệt đối không được nói cho trẻ em là không được để cho trẻ em đập đầu bạn, đánh vào đầu bạn, là như vậy đó. Because it can affect their eyes, it can affect their functioning, okay? The brain is actually, this part, the back of the head is not so well protected, okay? Cái phần đằng sau não không được bảo vệ nha. So basically this part is protected by what? Yes, this part is protected by the skull. Let's just say skull. Skull protects the head, but some parts over here are not protected. Cái phần đằng này không được bảo vệ nha. Well, if you hit it at that part, it can affect their eyes, yes, but it can also cause them to fall down and lose conscious. Té xuống, xỉu, mất cảm giác, mất lý trí luôn. For a while, but you never know. If the damage is severe, it can lead to
paralysis. Liệt luôn á. Nhóc này, ví dụ đứa bé sẽ liệt luôn á. It's not good. Đi luôn á, tập mạnh đi luôn thì đó. So basically, if you don't tell the children do not play with the head, okay? Thật sự cái đầu con người là cái nơi mà nó được bảo vệ, chứng tỏ là nó là cái nơi mà nó yếu ớt. The human head is actually a very dangerous part. Do not do anything wrong to it. Cái phần cổ con người cũng là cái chỗ rất là nguy hiểm luôn. The neck of the human. Bẻ cái là đi luôn thì không á, gãy cổ đi luôn á. If someone break your neck, you actually die immediately. Occipital lobe is vision and seeing. Yes. Okay, so that's about the nervous system, I think. There's one thing. The brain is the more advanced part of the CNS capable of abstract thoughts. Cái não bộ nó là một cái phần mà tân tiến hơn, một phần mà hiện đại hơn của cái hệ thần trung ương. Nó có thể là có khả năng suy nghĩ trừu tượng, abstract thoughts. Yêu suy nghĩ trừu tượng là sao? We can think about scenarios, có thể nghĩ vào những cái scenario, những cái tình cảnh, situations. We can create and solve problems, có thể tạo ra và xử lý những cái vấn đề. And we can think of things that we can think of many things, abstract. Ta nghĩ về nhiều thứ mà trừu tượng. Like for example, we understand concepts such as love, hate, peace, democracy, something like that. Time. Mình có thể hiểu được những cái abstract terms, những khái niệm mà trừu tượng, ví dụ như là thời gian nè, tình yêu nè, dân chủ nè, hiểu được khái niệm về thời gian, về hòa bình, về các thứ, nói chung những khái niệm mà nó trừu tượng hơn. We can understand abstract thoughts because the brain is more advanced. Okay. Inside the brain, we'll learn later that there are other things we need to learn. But what time is it? Okay, 11:36. See, it took like 1.5 hours for nervous system already. Mình qua cái phần mà phải nổi tiếng á, nó còn dài dã man nữa. When we go to, okay, so that's about the nervous system, okay? Chụp hình lên người chơi. Maybe you should take a picture with this one. Okay, take a picture with me. I think it's better. Okay. Bữa lần selfie. It's fine. Now, let's go into details.
Okay, let's talk about next. Cái bài này mình sẽ phải chuyển qua bữa hôm sau đó nha, thứ năm đó nha. We'll need to do this one on Thursday as well, but now let's do endocrine system. Endocrine and endocrine system. Hệ nội tiết. Hệ nội tiết, endocrine system. Of course, when we talk about endocrine system, there are so many things to talk about, okay? Có nhiều thứ để nói lắm luôn á. So, mình phải đi từ mình đi từ những cái từ cơ bản nhất đi đã. Rồi hôm thứ năm mình đi vô chi tiết rồi. We have to go like very easy part first. The endocrine system. This system controls the functions of the body slowly. Nó quan trọng là mình phải hiểu một điều là nó chậm rãi nha, chứ nó không có nhanh được như là cái CNS. Central nervous system and peripheral nervous system, we control the body with the electrical signal, okay? So it's very fast. Hệ thần kinh trung ương và hệ thần kinh ngoại biên nó điều khiển cơ thể với cái electrical signal, tín hiệu điện. So the responses, những cái hồi âm, hồi đáp của cơ thể, it's very fast, rất là nhanh luôn. But endocrine system, they control the function of the body slowly, okay? Nó điều khiển cái chức năng của cơ thể một cách rất là chậm rãi. Thông qua cái gì? Through chemical substances called hormone. Cái hormone nha. Hormones. Hormones. Chemical substances called hormones. So hormones are produced, được sản sinh ra và secreted và được secreted, được tiết ra, secreted, produced and secreted from endocrine glands. Từ những cái tuyến nội tiết, endocrine gland, tuyến nội tiết, from endocrine glands around the body. Bây giờ hỏi nha, tuyến nước bọt trong miệng có phải tuyến nội tiết không? So let me ask you, the salivary gland in the mouth, is it endocrine gland? No, why? Tại sao là không? Thì đúng rồi đó, không. Nhưng mà tại sao? Nó có sản sinh hormone không? Because salivary gland does not produce hormone, they produce enzymes. They produce saliva, they produce enzyme, amylase. Nó sản sinh enzyme mà, nó phải hormone. Hormones are produced and secreted from endocrine glands around the body. It enters the bloodstream. Nó đi vào cái dòng máu.
Nó đi vào dòng máu là ngay lập tức trong vòng 1 giây thôi, đi khắp cơ thể rồi. It enter the bloodstream, so in 1 minute, in 1 second, it enter the bloodstream and travels to any organs of the body. Nó di chuyển đến bất kỳ cái cơ quan nào của cơ thể. Ok. Và nó sẽ đánh vào cái gì? Nó act lên những cái receptor trên khắp cơ thể. It acts on receptors and triggers responses. From cells and organs. Nó tác động lên trên những cái receptor bào quang cảm nhận và nó kích hoạt những cái hồi đáp từ những tế bào và cơ quan. It triggers responses from cells and organs. Okay, that's about hormones. So hormones, phần đông hormone nó có nguồn gốc là từ cholesterol đó. So normally a lot of hormone in the body originates from cholesterol molecules. So if we don't eat enough eggs, cholesterol, egg yolk, we won't have enough hormones. We have to eat enough cholesterol in our diet, okay? Otherwise we will not have enough hormones. Phải ăn đủ cholesterol, ví dụ như là lòng đỏ trứng chẳng hạn, để có đủ cái lượng hormone cho cơ thể nha. Là mới cung cấp cholesterol, nó tạo ra mấy cái này. So eggs are actually extremely healthy. Thực sự là trứng cực kỳ healthy nha, cực kỳ là mạnh luôn á. So what do we have here? No, it's terrible. Nhiều khi vẽ cái đầu hơi bị khó ha. Sometimes drawing a head is a bit difficult. Đầu tiên mình phải nói đến tuyến nội tiết nào. Cái tuyến gì mà nó nằm bên dưới cái dạ dày? What is the gland that is below the stomach? Tuyến nội tiết là insulin. No, đó là pancreas. Tuyến tụy. So basically, we have below the stomach we have the pancreas. Tuyến tụy hay tụy tạng. Thận thì nó có tuyến là thượng thận nha. Thận thực sự cũng tiết ra một số chất. The kidney actually secreted some substances, but it's the adrenal glands that functions well. So we have the pancreas. Gan cũng có nhiệm vụ nhưng mà nó không có quá quan trọng trong cái endocrine. The liver also is not that important in endocrine function though. Even though it does play some function, but it's not that, too important. So now we have kidney. Cái tuyến mà nằm trên nó mới là quan trọng nè.
glands above the kidney is actually important. Okay, so this is kidney and this is the adrenal glands you can talk about. We have the pancreas, tuyến tụy, pancreas. We have the adrenal glands. Renal là thuộc về thận nè, ad là bên trên nè. Adrenal glands, tuyến thượng thận. We have two of them, one here, one here. At the head, in the head, we have three things. Trên cái đỉnh đầu, trên cái đầu mình có 3 thứ lận. Nhưng mà thường chỉ nói về 2 thứ là chính. There are three main things here, but there, I think we just need to talk about one of them. Cái tuyến ngay cái giữa đầu luôn á, like right in the middle of your head, you have pituitary glands. Tuyến yên, pituitary glands. Tuyến yên. Tuyến yên, pituitary glands. Và ngay bên trên cái tuyến yên nó có một tuyến nhỏ. There is one more gland up here we call hypothalamus. Hay còn gọi là tuyến dưới đồi cái gì á. I don't know exactly the Vietnamese name, but hypothalamus is the name of this one. Pituitary gland has another name. Hypophysis. Hypophysis. Hypophysis and hypothalamus. Okay. Nó không phải nằm trong não mà nó thực sự nó nằm bên dưới não, đúng không? So basically these two glands, they are below the brain actually. They are a bit below the brain. Nó không nằm trong não nha, nó nằm bên dưới não, đúng không? Well, and then we have pancreas here, adrenal glands here. It's the kidney. And if you go down even further, ở nam thì cái chỗ này nó sẽ có cái gì? So basically this region so in males in males thì có tinh hoàng. So basically in males there's the testis. The testis here. That produces a lot of sperms. For sperm production. Cho sự sản sinh tinh trùng. So sperm production. This is testis, okay? Say again. Testis. Double E, really? Like this? Testis. Interesting. Maybe it means double, you know, because sometimes, crisis and crisis. Testis and testis. Nó giống như là số nhiều số ít thôi, I think. Testis, I think. Like crisis and crisis. I and E, but this testis and testis. Also the same thing.
Số ít số nhiều, just like plural and singular. There's a testis and here for sperm production. Cái vùng testis này nó cũng sản sinh rất nhiều hormones. So basically testis here produces what? Testis produces testosterone. Testosterone, the male hormones. Nó là male hormone thực sự nữ cũng cần nha. Basically every person, male or female, we all need these hormones, okay? In female, what does it produce? In female, there are two ovaries. Có hai cái buồng trứng ở đây. There are two ovaries. The two ovaries. Cái này cái tử cung này. This is the uterus. This is the uterus, tử cung. We have two ovaries. Buồng trứng ở đây. And tử cung ở đây. Cái này là cái cổ tử cung là cervix. Thì đương nhiên là uterus tử cung nè, buồng trứng ovary nè. So ovary in females, that produces what? Ovary produces estrogen. Or we can write it this way, estrogen. Tùy vào Anh hay Mỹ thôi, just American or British. Estrogen or estrogen, yeah. This is the so-called female hormones, female sex hormones. Mà thực sự thì không thích xài cái từ đó chút nào, tại vì nó misleading, nó gây ta hiểu lầm. I don't like the way people use these name of these. The name female or male sex hormone, I don't like it. It produces estrogen and progesterone. Progesterone hormone giúp cho sự mang thai có bầu. The hormone that helps the process of pregnancy. What time is it? Yeah, sorry. Okay, 57. I have a few more minutes. Okay, adrenal glands produce actually 5 different hormones. Cái túi này sản sinh 5 cái hormone khác nhau đó. Adrenal glands produces 5 things actually. Produces some testosterone. They produce aldosterone. It produces aldosterone là điều khiển cái lượng muối cơ thể, muối và nước cơ thể. To control the salt and water in the body. Aldosterone. They also produce something called adrenaline. This is where the name adrenal comes from. Adrenaline. Adrenaline. In America we call it adrenaline. Can you check what is the American name of adrenaline? I forgot.
Để quên cái tên tiếng Mỹ của chữ adrenaline này. Sorry? Adrenaline. Just check the word adrenaline. Epinephrine again, epinephrine. In America, we call it epinephrine. Of course. And also it produces noradrenaline. Or we call it norepinephrine. Okay. Nếu nhớ không làm còn cái nữa. If I remember right, there's one more thing, but I don't think that's important. Pancreas produces what? Pancreas produces, ngoài cái chuyện sản sinh ra những cái enzyme tiêu hóa nha, pancreas cũng sản sinh ra hormone luôn nha. Besides from producing like enzymes for digestion, pancreas also produces hormones. They produces insulin by its beta cell. Tế bào beta của cái đảo tụy á, tế bào beta của cái tụy á, nó sẽ sản sinh ra insulin. Insulin by its beta cells. Glucagon by its alpha cell. Và còn tế bào delta cái gì đó, that's another one. Somatostatin, if I remember somatostatin as well. But you only need to know these two, okay? Chỉ cần biết hai này thôi rồi. And the digestive enzymes of the pancreas is something else. Mấy cái enzyme tiêu hóa của tụy nó khác là mình học bài trước rồi. Okay, there's a lot of things produced by here. We will learn on Thursday, okay? Có rất là nhiều thứ nó sản sinh ở đây, mình sẽ học ở đây. Và mình cũng phải nói về cái chuyện mà điều tiết hormone nữa nha. We have to talk about hormone controls and everything. Okay? Okay. So let's say that next class on Thursday we do more endocrine, okay? Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.